Xin chào quý thính giả, trở lại với chương trình Skin Zone Khỏe Trái Đẹp với MC Trịnh Hội và Hạnh. Và hôm nay một người khách xin trở lại lần thứ nhì, đó là luật sư Eve Brackmann. Vâng, xin chào quý vị, trở lại với chương trình cùng với Trịnh Hội. Và hôm nay cái show của chúng ta ai cũng biết đó là khỏe, trẻ, đẹp, phải không ạ? Thì hôm nay lần đầu tiên trong show của chúng ta, cô Eve Brackmann là một người huấn luyện viên mà đã từng có những cái trung tâm huấn luyện về tập thể dục. Cô sẽ chỉ cho bác sĩ những cái động tác tập làm sao đó để cho con người mình luôn khỏe khoắn. Nhất là trong cái thời dịch bệnh này, chúng ta không được đi ra ngoài, không đi gym được, thì chúng ta ở nhà có thể làm gì để cuộc sống của chúng ta cảm thấy thoải mái hơn, bởi vì thân thể của chúng ta khỏe hơn. Khỏe không phải là chỉ từ trong tâm hồn mà khỏe từ trong cái thân thể của mình. Khỏe thì lại giúp cho mình chống được bệnh Covid. That's right. Vâng, so Eve, welcome back to our show. Xin chào. That's right. And you look slightly different than the last show. We all look different because we're going to have a pretty special kind of display, right? or practice that you're going to show the doctor, right? Yes. Can you please tell us a bit about why you think it's important, especially during this time? During the COVID time. Yes, during the COVID time. And again, thank you so much, both of you, for having me on the show. It's really my honor to be here. No, it's great to have you again. So as a lawyer, you know, I serve my clients. I'm a lawyer so that I can serve my clients and I can serve the community that we live in. And in terms of fitness, it's my pleasure to share. So I'm writing a cookbook about called Macro My Day. Okay. Is the name of my cookbook, and it's about some wonderful ways to eat nutritiously that I learned this year during COVID. I studied it. And also I was telling Dr. Vu that I think the Vietnamese diet, what I know of it, I actually have an adopted Vietnamese cousin who cooked me my first Vietnamese food when I was like 12, and I thought it was great. But it includes whole foods like vegetables and fish and rice. We have a disagreement between Dr. Vu and me whether rice, you know, is okay if you're trying to lose weight. I think it's fine. She says no. But so I think traditional Vietnamese cooking fits in great with a whole food diet, with a macro diet. And the macro diet is just basically balancing all of your types of food, your carbohydrates, fats, and proteins, and keeping them within a certain calorie limit so that you can reach your body composition Let goals. him translate. I'm not sure how I'm going to translate that, but I'm going to summarize. Okay. Rất là vui là được cô Eve trở lại, bởi vì hôm nay cô sẽ chỉ cho chúng ta biết là làm thế nào để có thể giữ được một cái thân thể cường tráng, bắt đầu qua cái việc ăn uống. Cô cũng có nói rằng là cô đã biết về thức ăn Việt Nam và cô hiện giờ cũng đang viết ra một cuốn sách về vấn đề ăn uống và nấu ăn, là làm thế nào mà để có đủ các chất dinh dưỡng mỗi ngày và ăn vừa đủ để không có trở thành người bị béo mập, hoặc là cũng không có đủ chất dinh dưỡng, phải không ạ? Bác sĩ muốn nói gì ạ? Dạ. No, anh nói như vậy là rất okay, right. Yes. I was only summarizing it. Okay. I could not do it. Sorry, there was a lot. Right, so let's go back to your particular achievement, not as an equity partner, not as a trial lawyer, as a board member of the Lawyers Association, but more about you being a really what's the word for it? Like a professional in fitness. Professional. She's a professional, no? Expert, because like an expert. Yeah, yes, yeah. Là một cô là một chuyên viên về vấn đề thể dục thẩm mỹ. Why do you think it's so important right now? And can you tell us a bit about your story? Yes. You got into a competition. You won something. You were down and you were up. What's up? So as a professional, as someone who's expected to perform at a high level in a very stressful career and profession, trial lawyer is very, if you just watch TV, watch Suits, you know, and you'll see it's stressful all the time. So every year I do a triathlon, at least one triathlon, just sprint. You do? Sprint or Olympic length. I've done sprints. Yeah, I would love to do it with you. Yes. I would love to do it with you. When we have more triathlons, we didn't have any in 2020. Fantastic. Okay, you have to translate now. No. Okay, so
Đối với cái cô Eve này, cô nói chuyện rất là lý thú nữa, mình quên là mình phải đang làm việc. Cô bảo rằng là hiện giờ đó là đối với những cái người mà đang tập thì nó rất là khó khăn, là bởi vì trong năm vừa rồi không ai được đi tập gì cả. Triathlon là nó gọi là tam thao trường, là vừa bơi, vừa đạp xe đạp và vừa chạy bộ. Thì cô nói năm nay rất tiếc là cô không làm được. Và khi mà là một người luật sư, mà không phải luật sư không mà là trạng sư phải ra tòa cãi, thì cái job nó làm cho mình rất là dễ buồn bực. Nó thành thử là mình cần phải có một cái cuộc sống nó cân bằng hơn. Please go on. So, and I just want to make it clear, I don't hold myself out as a fitness professional anymore. As we mentioned last time, I did have a job as a personal and a career in fitness before I went back to college, but it's been about 25 years. But she still lived the life of a fitness person. And I'm going to be 50, and I just want to say thank you, Dr. Vu, for making... I don't feel like I look 50, and that's a lot thanks to your aesthetics treatments, which I really appreciate. Thank you. Eating properly is also important for maintaining a healthy, youthful appearance. And exercising is also important. And as you mentioned with COVID, we cannot be resistant to disease and viruses, including COVID-19, if we're not already healthy, right? Underlying conditions are the biggest factor in COVID death. So, just hang on right there because it's very important. Thưa quý vị, cô có 3 điểm mà cô nói là để làm sao chúng ta có một cuộc sống cân bằng hơn, bất kể là chúng ta có thành công trong cuộc sống, trong sự nghiệp hay không. Thứ nhất đó là về vấn đề ăn uống phải điều độ, phải không ạ? Cái điều thứ hai đó là cô nói là cần phải, mặc dù cô không phải là cái người gọi là chuyên môn về vấn đề thể dục thẩm mỹ nữa, nhưng cô nói rằng chúng ta nếu mà ăn uống mà điều độ và khỏe mạnh á, thì mình sẽ không có bị những cái vấn đề mà cái bệnh Covid đó nó sẽ làm cho người mình yếu đi. Bởi vì phần lớn những người ta chết không phải vì Covid không, mà là vì họ có những cái bệnh khác trong người rồi. Phải không ạ bác sĩ? Dạ vâng. Bác sĩ có muốn nói thêm gì không ạ? Dạ, Hạnh muốn nói thêm là nếu mà mình giữ gìn sức khỏe, đừng có bị high blood pressure, high cholesterol, diabetes là máu đường cao. Nó giúp cho mình đỡ bị bệnh nặng nếu mà mình có đụng chạm với COVID. Yeah. So, the doctor was also just elaborating on that point of yours. So, tell me, then, in practice, what did you do to win something? So there's no triathlons in 2020. And in 2019, in November, I broke up I was in a committed relationship in 2019, and I thought this might be the one, but it turned out that he was not bringing his best self, to the relationship on a regular basis, and that's an absolute requirement for me. I bring my best self, and I expect the same thing in return from my partner. So I broke up with him, and then I had some trials, so I was busy. And before you knew it, before I was able to find, my forever relationship, or the next one anyways, I was in lockdown, 3 months, zero human contact, just me and my dog for 3 months. Because of COVID lockdown. Because of COVID. And I started descending into a very, very bad place, mentally and healthily, physically, at my all-time worst. So Worse as what? You gained weight? I gained 1 pound a week over 10 weeks of pure fat. You gained 10 pounds? 10 pounds of fat. But you do not have 10 pounds now. No. Vâng, thưa quý vị là ngoài cái việc là cô mới nãy còn nói thêm là cô năm nay đã 50 tuổi rồi, và cô nghĩ là cô nhìn tươi tắn đẹp đẽ là đó là nhờ bác sĩ. Cô cũng có nói cảm ơn bác sĩ đã làm cho gương mặt cô tươi tắn. Nhưng mà đối với thân hình của cô đó thì cô nói rằng rất tiếc là năm ngoái cô không đi tập thể dục được. Rồi cuối năm 2019 cô lại chia tay với người bạn trai mà cô tưởng rằng là sẽ sống trọn đời. Thì cô đã buồn và đã có lúc đó là trong vòng 3 tháng cô không gặp ai hết, chỉ có con chó ở nhà thôi. Và vì vậy cứ mỗi tuần cô lên 1 pound. Và trong 10 tuần đó cô lên 10 pounds. So then how did you, we have 3 minutes before we go into a commercial break. So how did you get yourself out of that? 3 things. Okay, 3 things. 1, I set a goal. I did not have a triathlon to prepare for, so I decided to enter a
bikini fitness competition in INBA, International Bodybuilding Association, INBA. That's a tough one. I called one of my oldest friends from the fitness industry, Knut Keeling. He's been a personal trainer now for 25 years in Laguna Beach, Body by Knut. And I told him, come over and help me figure out a routine because there's no gyms. The gyms were closed. Right. And then I set the goal, the date for my competition, and I got into a routine, and I just worked progressively every day towards my goal. That's two. No. I set a goal, I called Knut, and then I got in my routine. And Okay. All right. Và khi mà cô có cái vấn đề, gặp cái vấn đề đó thì cô đã có 3 điều mà cô đã làm. Điều thứ nhất đó là cô đã phải đưa ra cho mình một cái mục tiêu mà mình phải đạt được. Đó là cô đã đi vô tham gia một cái chương trình thi đấu về thân hình thể lực quốc tế. Điều thứ hai là cô gọi một người bạn thân của cô và người đó đã giúp cô để đạt được mục tiêu đó. Và thứ ba rằng là cô đã bắt đầu tập luyện để đạt được đến mục tiêu. Vì vậy Trình Hội nghĩ rằng cái ý của cô rằng là đặt mục tiêu rất quan trọng. Ngay cả khi mà cô nói rằng không ai được đi gym, cô vẫn ở nhà. Nhưng nếu chúng ta có đặt được một mục tiêu và chúng ta cố gắng theo đuổi mục tiêu thì chúng ta vẫn có thể có một thân thể cường tráng bất kể là có dịch bệnh hay không, phải không ạ? Vâng, xin quý vị đừng rời khỏi màn hình, bởi vì cái phần thứ hai nó càng tốt hơn nữa, đó là chúng ta sẽ thấy cô dạy cho bác sĩ và dạy luôn cho quý vị ở nhà cần phải làm gì để giữ được một thân thể cường tráng. Xin quý vị đừng rời khỏi màn hình. Kính chào quý vị đến với trung tâm Skin Zone khỏe trẻ đẹp với sự quản lý điều hành của bác sĩ Hannah Vũ với hơn 20 năm kinh nghiệm. Văn phòng chúng tôi có dịch vụ căng da mặt, nâng ngực, hút mỡ bụng, cắt mí mắt, cấy mỡ vào mông, ngực và mặt với phương pháp tối tân không cần gây mê, an toàn và hồi phục nhanh chóng. Trung tâm Skin Zone có 22 loại máy laser tối tân khác nhau để chăm sóc da cho quý vị như da nhăn, ruột ruồi, cốc, tàn nhang, nấm, đồi mồi, rỗ, sẹo, tẩy lông vĩnh viễn và xóa xăm. Dưới cặp mắt nghệ thuật và bàn tay khéo léo của bác sĩ Hannah Vũ, quý vị sẽ có được kết quả trẻ đẹp tự nhiên như ý muốn. Văn phòng chúng tôi có chích Botox và filler và kem dưỡng da. Xin quý vị liên lạc ngay với văn phòng ở Santa Ana và Alhambra, California để lấy hẹn tham khảo miễn phí.